Chào bạn, có nhiều khán giả có ý mình nói về Nhật Bản và Hàn Quốc. Thật ra mình đã từng có giới thiệu lịch sử của Nhật Bản và Hàn Quốc trong video khác rồi. Nhưng khán giả có phản ánh không đủ. Mình thấy đó chắc là vì khán giả đang quan tâm tình hình hiện tại của Nhật Bản và Hàn Quốc. Nhắc đến Nhật Bản và Hàn Quốc, có lẽ đối với nhiều người sẽ nghĩ đến sự phát triển kinh tế của họ, và Hàn Quốc từng có bị Nhật Bản thực dân. Thật ra khoảng cách thế lực giữa Nhật Bản và Hàn Quốc không phải là bắt đầu từ hiện tại, sớm đến khi Vương quốc Triều Tiên được xây dựng vào năm 1392, hai dân tộc này đã lựa chọn con đường khác biệt rồi. Nhà vua khai quốc của Vương quốc Triều Tiên là Lý Thành Quế. Ông ấy vốn là một tướng quân, nhưng sau đó soán vị làm nhà vua, sau đó được nhà Minh chấp nhận làm quốc vương và lấy quốc hiệu là Triều Tiên. Trước khi đó, Triều Tiên được gọi là Cao Ly. Cao Ly là một chính quyền kế thừa Cao Câu Ly. Cao Câu Ly vốn là một quốc gia do dân tộc du mục xây dựng, lãnh thổ cũng lớn hơn bán đảo Triều Tiên. Còn Triều Tiên vốn là chỉ một quốc gia truyền thuyết do cơ tử xây dựng. Cơ tử là quý tộc của nhà Thân. Tương truyền, Chu Vu Vương từng có hỏi cơ tử về đạo lý trị quốc, nhưng vừa này đại diện tư tưởng nho giáo. Lý Thành Quế thay quốc hiệu từ Cao Ly thành Triều Tiên chính là đại diện một chính sách là làm Triều Tiên hoàn toàn chấp nhận nho giáo để sĩ phu làm tầng lớp thống trị chân chính, đừng để võ quan làm tầng lớp thống trị nhờ Cao Ly nữa. Sự thay đổi này là giống với từ nhà Tần đến nhà Tống. Từ khi đó, Triều Tiên từ một quốc gia võ nhân biến thành một quốc gia văn nhân. Quý tộc của họ phải đi qua cửa trước mới có thể làm quan, còn Nhật Bản thì không. Khi Nhật Bản được thành lập vào thế kỷ 7, trung tâm chính trị của họ vốn là ở bên Tây, nhưng từ thế kỷ 12, những hậu tộc khai thác bên Đông nổi lên. Họ dựa vào vũ lực kiểm soát triều đình thiên hoàng và xây dựng một mạc phủ của samurai làm trung tâm chính trị khác. Từ khi đó, tầng lớp thống trị của Nhật Bản mãi mãi là võ nhân. Còn Triều Tiên lựa chọn con đường văn nhân, giống như Trung Quốc, còn Nhật Bản lựa chọn con đường võ nhân. Lợi ích của Triều Tiên là từ khi đó chính quyền rất ổn định. Cái giá là sức chiến đấu của quý tộc họ suy yếu. Cái giá của Nhật Bản thì là những võ nhân luôn luôn đánh nhau không ngừng, nhưng sức chiến đấu của quý tộc họ rất mạnh. Sự khác biệt này được biểu hiện trong khi Nhật Bản tấn công Triều Tiên vào năm 1592. Sau khi Triều Tiên muốn làm quốc gia văn nhân thì họ có một quốc sách là chủ nghĩa时代. Cụ thể là chấp nhận mình là nước nhỏ và thấy đế quốc Trung Hoa là nước lớn. Triều Tiên làm nước nhỏ nên tôn kính nhà Minh để tránh xúc phạm ở nước lớn và khiến chiến tranh. Nhưng nhà Minh cũng là một quốc gia văn nhân, sức chiến đấu của họ cũng rất yếu. Khi đó nhà Minh cấm người dân làm thương mại trên biển, vì vậy khiến nhiều người ở Ngô Việt buôn lậu. Họ tuyển dụng một số võ sĩ Nhật Bản làm lính đánh thuê. Tuy nhiên, trong đôi mắt của chính phủ nhà Minh thì họ là cấp biệt. Vì vậy, quân đội nhà Minh luôn luôn phải đánh trận với lính đánh thuê của Nhật Bản. Vào năm 1555, có một sự kiện thần kỳ xảy ra. Có một nhóm lính đánh thuê Nhật Bản chỉ có 6-7 người. Họ lên bờ ở Chiết Giang, vừa đánh vừa chạy, có chạy 500 cây số, trải qua 80 ngày và làm binh lính nhà Minh thương vong 4.000 người, cuối cùng mới bị tiêu diệt. Ở đây chúng ta có thể nhìn thấy sức chiến đấu của nhà Minh thực sự yếu quá, và thông tin này tất nhiên đã được nhiều người ở Nhật Bản biết tới. Vì vậy, đến năm 1592, sau khi Nhật Bản tạm thời kết thúc thời đại chiến quốc rồi, Toyotomi Hideyoshi nghĩ rằng Nhật Bản có thể chinh phục cả Triều Tiên và Trung Quốc. May mắn là sau đó Triều Tiên có giúp đỡ của nhà Minh, cuối cùng hai nước liên hợp đánh bại Nhật Bản. Nhưng nhà Minh cũng có trả cái giá rất lớn, tại vì chính là vì chiến tranh này hao mòn tài nguyên quá nhiều. 20 năm nữa, khi ngày mai tấn công nhà Minh đã thiếu tiền tổ chức quân đội rồi, cho nên tăng thuế rất nhiều. Đó là một trong những lý do khiến người dân của nhà Minh khởi nghĩa, sau đó làm nhà Minh sụp đổ. Còn sau đó, Nhật Bản cũng bỏ qua tư tưởng bền vững. Sau khi mạc phủ Tokugawa được xây dựng vào năm 1603, Nhật Bản bước vào thời đại bế quan tòa cảng. Nhưng có một sự hiếu ý là chính quyền rất ổn định. Nhật Bản hưởng thụ sự hòa bình trong 200 năm. Giống như Tây Âu có thể tích lũy nhiều tài nguyên và nhân tài trong thời đại phong kiến, Nhật Bản cũng vậy. Sau 200 năm nữa, họ sẽ giải phóng sức tích lũy của họ, trở thành bá quyền của Á Đông. Còn Triều Tiên tiếp tục yếu đi, Trung Quốc thì làm ngày man hư hỏng. Thưa quý vị, trước khi chúng ta bàn về cuộc thực dân của Nhật Bản với Triều Tiên, xin để mình giải thích tư tưởng truyền thống của Triều Tiên. Mình phải nói một câu công bằng. Thật ra Triều Tiên
Mỹ là đất nước có truyền thống Nho giáo sâu xa nhất. Nho giáo tuy bắt nguồn từ Trung Quốc nhưng đến nhà Minh nó đã bị hình thức hóa vì chế độ khoa cử rồi. Đến nhà Thanh, sĩ phu Trung Quốc đã không dám bàn luận về tư tưởng Nho giáo nữa, chỉ muốn nghiên cứu văn hộ thôi. Tại vì trong khi đó bàn luận Nho giáo có nghĩa là bàn luận ý thức hệ chính trị. Họ đọc kinh điển Nho giáo chỉ là vì đi thi thôi. Nhưng mà ở Triều Tiên, những sĩ phu thì thực sự thích bàn luận về tư tưởng Nho giáo, thậm chí bàn luận đến mức là phân biệt đảng phái. Ví dụ có một nhóm người gọi là phe chủ lý, họ chủ trương rằng lý là quan trọng hơn khí. Nhưng vật đại diện là Lý Hoàng, ông này có tờ in trên tiền tệ của Hàn Quốc. Nhóm này nhấn mạnh sĩ phu nên coi trọng tu dân tính tịnh. Cũng có một nhóm người gọi là phe chủ khí, họ chủ trương rằng khí là quan trọng hơn lý, nhưng vật đại diện là Lý Nhị. Ông này cũng có tờ in trên tiền tệ của Hàn Quốc. Nhóm này nhấn mạnh rằng sĩ phu nên coi trọng nghiên cứu sự thay đổi của ngoài đời. Cũng có một điều là chế độ khoa cử ở Trung Quốc là xem xét năng lực giải nghĩa tớ thơ, còn ở Triều Tiên là xem xét năng lực làm thơ, tại vì đó có thể quan sát tính tình và học vấn chân chính của một người. Một người không biết suy nghĩ thì không thể làm thơ tốt, một người thiếu học vấn cũng không biết làm thơ. Sau khi nhà Thanh thay thế nhà Minh, Triều Tiên thật ra là coi nhà Thanh là man di, và Triều Tiên mới là ngày kế thừa chân chính của văn minh Trung Hoa, giống như nhà Nguyên của Việt Nam, nhưng có một điều khác biệt. Ở Triều Tiên, sau khi nhà Thanh thay thế nhà Minh, văn thơ trong nước của họ vẫn là tiếp tục sử dụng niên hiệu của hoàng đế cuối cùng của nhà Minh, tức là Sùng Trinh. Đến năm 1892, Triều Tiên vẫn là cuối năm 26 năm Sùng Trinh. Chỉ là trong văn thơ ngoại giao, họ mới sử dụng niên hiệu của nhà Thanh. Điều đó có thể cho chúng ta nhìn thấy rằng Triều Tiên thực sự có niềm tin vào Nho giáo. Tuy nhiên, ở Triều Tiên, Nho giáo không nhất định ngăn cản họ hấp thu văn hóa ngoại lai khác. Từ năm 1784, có một nhóm sĩ phu Triều Tiên đi sử ở Trung Quốc, họ có tiếp xúc thầy tu Công giáo ở Bắc Kinh và ngay lập tức bị thu hút bởi những kiến thức mà do thầy tu Công giáo mang lại, chủ yếu là về khoa học và triết học. Vì vậy, họ rời tuổi, giam được Công giáo, cũng muốn truyền bá Công giáo ở Triều Tiên. Mấy bạn chú ý, sở dĩ những sĩ phu Triều Tiên tin vào Công giáo không phải là vì họ thiếu niềm tin vào Nho giáo, mà là vì họ thấy Công giáo đại diện triết học, còn Nho giáo đại diện lễ phép, hai bên đều nói đạo đức, không có gì xung đột. Trong Thánh Kinh của tiếng Hàn, God là từ phiên dịch thành Hananim, có nghĩa là Chúa Cha. Đối với họ, tôn kính Chúa Cha trong Công giáo là không khác biệt gì với tôn kính Phụ huynh trong Nho giáo. Nhưng mà Công giáo khi đó có chủ trương tư tưởng là mỗi người đều bình đẳng. Đó đã xúc phạm lễ phép Nho giáo của Triều Tiên rồi, tại vì ở Triều Tiên có phân chia quý tộc và bình dân. Những sĩ phu Triều Tiên đi theo Công giáo thực ra đa số là quý tộc nhỏ. Họ bất mãn chính quyền bị quý tộc lớn độc đoán, cũng bất mãn lễ phép Nho giáo quá máy móc. Còn quý tộc lớn thì sợ hãi tư tưởng Công giáo. Vì vậy đến năm 1801, nhà vua Triều Tiên thanh trừng những sĩ phu đi theo Công giáo. Mình góp ý các bạn đi coi một bộ phim Hàn có tên là The Book of Fish. Đó là một câu chuyện về một sĩ phu Triều Tiên vì tin vào Công giáo cho nên bị lưu đày đến một đảo nhỏ. Sau đó ông ấy viết ra một cuốn sách giới thiệu các loài cá ở Triều Tiên. Các bạn có thể quan sát tâm trạng của sĩ phu Triều Tiên khi đó là như thế nào. Dù sao, chính sách của triều đình Triều Tiên chủ yếu là cấm Công giáo. Đến năm 1860, ý tưởng này kết hợp với tâm trạng sợ hãi sự xâm lược của phương Tây. Vì vậy, Triều Tiên cũng có chấp hành chính sách bế quan tòa cảng. Họ không chỉ cấm người dân tiếp xúc với phương Tây, cũng có cấm sự tiếp xúc với Nhật Bản. Tại vì khi đó, Nhật Bản đã không bế quan tòa cảng nữa, họ đã bắt đầu học tập phương Tây rồi. Vào năm 1854, có một tàu chiến nước Mỹ đi tới Nhật Bản và yêu cầu Mạc Phủ mở cửa. Từ khi đó, Nhật Bản không chỉ mở cửa, thậm chí triển khai phong trào duy tân. Cuối cùng lật đổ chính quyền Mạc Phủ, xây dựng quốc gia dân tộc đầu tiên ở Á Đông. Thật ra vào năm 1846, nước Mỹ đã có yêu cầu Mạc Phủ mở cửa rồi. Nhưng phải đến năm 1854, khi nhìn thấy tàu chiến nước Mỹ, Mạc Phủ mới đáp ứng. Ở đây chúng ta có thể nhìn thấy một sự tiền mệnh của thể chế phong kiến của Nhật Bản. Tại vì mỗi chư hầu quốc đều có quyền lực tự chủ, cho nên Mạc Phủ không dám cứ cố chấp, và thế lực mấy nổi cũng có không gian lớn hơn để thay thế thế lực bảo thủ. Khi đó, trung tâm chính trị của Nhật Bản có hai cái. Một cái là Mạc Phủ ở bên Đông, nó có vô lực, vì vậy có quyền lực thực tế. Một cái khác là triều đình của Thiên Hoàng ở bên Tây, nó không có vô lực nhưng đại diện văn hóa truyền thống của Nhật Bản.
những quý tộc muốn cải cách chủ yếu là ở Tây Nam Bộ, chư hầu quốc Satsuma và Choshu. Quý tộc của họ là thế lực bên lề, cũng là thế lực mới nổi. Họ ủng hộ thiên hoàng mà muốn kết thúc sự thống trị mặc phủ. Cuối cùng, họ thành công trong nội chiến của Nhật Bản. Sau đó chính là họ chủ trì cuộc cải cách Nhật Bản. Còn ở Trung Quốc và Triều Tiên thì không có điều kiện như vậy. Tại vì họ là do một chính phủ Trung ân kiểm soát tất cả các thứ. Thế lực mới nổi không có không gian trưởng thành. Thế lực bảo thủ không có khả năng từ bỏ qua quyền lực và cải cách. Đến năm 1875, sau khi Nhật Bản hoàn thành cuộc Minh Chỉ Duy Tấn, Nhật Bản bắt đầu triển khai cuộc bành trướng thương mại của mình từ Triều Tiên, yêu cầu Triều Tiên mở cửa hải cảng. Khi bắt đầu, Triều Tiên sai người đi khảo sát Nhật Bản, sau đó phát hiện sau khi Nhật Bản cải cách rồi thực sự biến thành rất mạnh, cho nên Triều Tiên mới bắt đầu cải cách. Nhưng vừa cải cách thì có khiến đấu tranh chính trị rồi. Kết quả là có một nhóm người muốn mừng thế lực Nhật Bản để thanh trừng thế lực đối thủ trong nước, còn có một nhóm người khác muốn mừng thế lực nhà Thanh để thanh trừng thế lực đối thủ trong nước. Kết quả là hai bên cùng nhau kéo cả thế lực Nhật Bản và nhà Thanh xung đột ở Triều Tiên. Cuối cùng chiến tranh Nhật Thanh bùng nổ vào năm 1895. Đến năm 1896, Nhật Bản đánh bại nhà Thanh và thay thế nhà Thanh làm tông chủ của Triều Tiên. Kết cục của Triều Tiên là một bài học quan trọng. Khi một quốc gia muốn cải cách thì chắc là sẽ tổn thương thế lực của một số người có quyền lực. Cuộc đấu tranh quyền lực là không thể tránh. Nhật Bản cũng có, nhưng mà họ không có mừng thế lực bên ngoài để đánh đối thủ trong nước như Triều Tiên. Họ tự đánh nội chiến, bên thua nghe theo bên thắng, sau đó vẫn có thể gìn giữ sự đoàn kết. Cùng Triều Tiên bị mừng thế lực bên ngoài, kết quả là khiến thế lực bên ngoài thông tin họ. Nhưng mà sau khi Nhật Bản đánh bại nhà Thanh, họ vẫn chưa có thể thực dân Triều Tiên, tại vì vẫn có một thế lực khác, đó là nước Nga. Thủ tướng Trung Quốc khi đó là Lý Hồng Trân. Ông ấy sang Moscow và ký mật ước với nước Nga rằng Trung Quốc đồng ý để nước Nga xây dựng một đường sắt liên kết Đông Bắc và nước Nga. Và nếu Nhật Bản xâm lược Trung Quốc hay Triều Tiên, nước Nga phải giúp đỡ Trung Quốc chống cự Nhật Bản. Đúng rồi, cũng có một nhóm người Triều Tiên muốn mượn thế lực nước Nga để đuổi ra Nhật Bản. Quả nhiên vì nước Nga từ nhà Thanh cho phép xây dựng đường sắt ở Đông Bắc, cho nên thế lực của họ cũng nhập vào Đông Bắc. Vì vậy đến năm 1903, Nhật Bản phát động chiến tranh với nước Nga. Đến năm 1905, Nhật Bản đánh bại nước Nga. Đến năm 1910, Nhật Bản chính thức thông tin Triều Tiên làm thổ địa. Vì vậy, đối với Nhật Bản, Đông Bắc Trung Quốc là chiến lợi phẩm của Nhật Bản mà đánh bại cả Ngày Mán và nước Nga. Từ khi đó, họ không thể bỏ qua lợi ích của họ ở đây, tại vì đó sẽ phản bội sự hy sinh của quốc dân họ trong hai chiến tranh. Câu chuyện tiếp theo thì các bạn cũng có biết rồi, nhà Thanh sụp đổ, Trung Hoa Dân Quốc được sáng lập, nhưng quân Việt các cỡ từng giấy thề nhờ sự hỗ trợ của Liên Xô đi thống nhất Trung Quốc. Vì vậy Nhật Bản xây dựng một Mãn Châu Quốc để bảo vệ lợi ích của mình. Thưa quý vị, so sánh với nước Anh, Nhật Bản thực sự không biết thực dân. Cách thực dân của nước Anh là duy trì nhà vua của thuộc địa và sai tổng đốc làm cố vấn của nhà vua thuộc địa, để nhà vua thuộc địa thống trị đa số khu vực nông thôn. Sau đó nước Anh khai thác thành phố mới ở ven biển và để tổng đốc nước Anh trực tiếp thống trị. Vì vậy nước Anh chỉ cần phụ trách công nghiệp hóa ở thành phố thì được rồi. Về sự cung cấp của sức lao động và nguyên liệu từ nông thôn, họ có thể để nhà vua thuộc địa hỗ trợ họ. Họ cũng có chia sẻ lợi ích công nghiệp hóa với nhà vua thuộc địa. Vì vậy nước Anh cũng không cần lo lắng họ sẽ xúc phạm truyền thống của người dân thuộc địa. Nếu có thì đó cũng là trách nhiệm của nhà vua thuộc địa. Còn Nhật Bản thì không biết đạo lý này, họ trực tiếp xóa bỏ vị vua Triều Tiên. Tuy có sắc phong nhà vua Triều Tiên là Lý Vương, tại vì nhà vua Triều Tiên là họ Lý, nhưng đó đã làm tính thiêng liêng của nhà vua Triều Tiên bị biến mất. Vì vậy Nhật Bản phải trực tiếp đối mặt với áp lực quần chúng của Triều Tiên. Không chỉ là vậy, Nhật Bản cũng tiếp tục làm sai đi. Đến năm 1920, Nhật Bản bắt đầu thi hành chính trị văn hóa, có nghĩa là bồi dưỡng một nhóm người Triều Tiên thân Nhật để họ hỗ trợ Nhật Bản thực dân Triều Tiên. Đó vốn là một chính sách hợp lý, vì cuộc thực dân chắc chắn phải có sự hỗ trợ của người bản xứ, nhưng hiệu quả không tốt lắm, vẫn không thể ngăn cản tình cảm kén Nhật của người Triều Tiên. Đến năm 1930, Nhật Bản thực sự là một đất nước không biết sự linh hoạt. Họ triển khai chính sách đồng hóa, nói rằng Nhật Bản và Triều Tiên đều có một tổ tiên giống nhau. Đó tất nhiên là có một phần đạo lý, tại vì gia tộc của thiên hoàng là từ bản đảo Triều Tiên di dân đến Nhật Bản, nhưng họ đánh giá quá thấp với lục tờ chồng của Triều Tiên. Triều Tiên là một đất nước thấy mình là người kế thừa chân chính của văn minh Trung Hoa,
Vì vậy Nhật Bản cứ không thể ngăn cản tình cảm kết nghĩa của Triều Tiên. Vì vậy đến năm 1934, Nhật Bản nghĩ ra một biện pháp là có thể một mũi tên hạ hai con chim, đó chính là sáng lập满洲Quốc.满洲Quốc không chỉ có chức năng để Nhật Bản thâu tóm quỹ đạo Nghệ Mãn để kiểm soát Đông Bắc Trung Quốc, cũng có một mục đích là để những người Triều Tiên bất mãn di cư đến满洲Quốc. Tại vì áp lực thực dân của Nhật Bản ở Triều Tiên thực sự rất lớn. Tại vì ở满洲Quốc có người Nhật, người Mãn, người Hán, người Mông Cổ, tăng thêm người Triều Tiên. Ngoài người Mãn ra, các dân tộc khác đều là di dân, cho nên thiếu ý thức bản xứ, không có cảm thấy mình có bị thế lực nước ngoài áp bức. Không chỉ là vậy, tại vì满洲Quốc tức lớn người ít, đến năm 1940 vẫn chỉ có 43 triệu. Triều Tiên là 23 triệu, Nhật Bản là 73 triệu. Vì vậy, khi Nhật Bản khai thác满洲Quốc, có nhiều cơ hội cho người ta. Cho nên, những người Triều Tiên di cư đến满洲Quốc, có một số không nhỏ của họ là làm công chức hay trở thành nhà tư bản, và họ có lấy được lợi ích nhiều hơn hẳn ở Triều Tiên. Cũng có một điều quan trọng hơn nữa, chính là trong cuộc khai thác của Nhật Bản,满洲Quốc hình như là một giấy trắng thiếu thế lực cũ, có thể để người ta tận tình phát huy tài năng của mình. Chính là vì vậy, vào năm 1937, Nhật Bản thí nghiệm một chính sách là kế hoạch 5 năm khai thác sản nghiệp满洲. Thưa quý vị, có lẽ có nhiều người không biết,满洲Quốc thực ra là một trường hợp thí nghiệm của mô hình kinh tế của cả Hàn Quốc và Nhật Bản của bây giờ. Mình có phát hiện trong những năm gần đây, Việt Nam có nêu ra một khái niệm là nhà nước kiến tạo phát triển, đó là phiên dịch của Developmental State, là học giả Chalmers Johnson sử dụng để giải thích mô hình phát triển kinh tế của Nhật Bản. Cụ thể là chính phủ chủ động chỉ đạo nhà tư bản và phân phối tài nguyên xã hội để phát triển kinh tế quốc gia một cách tổng quát. Theo quan sát của mình, trong giới học thuật Việt Nam chủ yếu là nhấn mạnh rằng mô hình này chủ yếu là vì muốn tránh vấn đề là nếu chủ nhà tư bản có phát triển quá tự do, đó sẽ làm khoảng cách giàu nghèo rất nghiêm trọng, cho nên phải có chính phủ can thiệp để đảm bảo cân bằng. Bây giờ mô hình này không chỉ là có thể hình dung mô hình kinh tế của Nhật Bản, cũng có thể bao gồm Hàn Quốc, Singapore và Đài Loan. Nhưng mà thật ra khi Nhật Bản hình dung mô hình kinh tế của họ sẽ không sử dụng nhà nước kiến tạo phát triển. Thậm chí trong Wikipedia tiếng Nhật cũng không có phiên dịch Developmental State. Họ là sử dụng chữ Hán là kinh tế thống chế. Khi người Nhật Bản phiên dịch nó thành tiếng Anh, họ là sử dụng Control Economy mà không phải là Developmental State. Và mô hình này chính là bắt nguồn từ kế hoạch 5 năm khai thác sản nghiệp满洲. Nhưng mà đại diện mà triển khai kế hoạch này chính là Kishinobusuke, ông ngoại của Thủ tướng cũ Abe Shinzo. Kế hoạch này có mang mục đích rất rõ ràng. Có lẽ các bạn không biết, thật ra từ khi bắt đầu, quân đội Nhật Bản là thấy Nhật Bản là lãnh tụ thiên nhiên của người châu Á. Họ có sứ mệnh đuổi ra thế lực nước Mỹ ở châu Á. Kế hoạch kinh tế ở满洲chính là vì khai thác tài nguyên đầy đủ để Nhật Bản hoàn thành sứ mệnh này. Vì vậy, kế hoạch này có một tam giác sắt, quan liêu, tài phiệt và quân đội. Quan liêu phụ trách chế định mục tiêu sản xuất công nghiệp, chỉ đạo tài phiệt và cung cấp vật liệu cho quân đội. Tài phiệt phụ trách sản xuất và khai thác, quân đội đảm bảo uy tín của quan liêu. Vì vậy, tài phiệt mới có thể nghe theo chỉ đạo của quan liêu. Đó là vì sao Nhật Bản gọi mô hình kinh tế này là kinh tế thống chế mà không phải là nhà nước kiến tạo phát triển. Tại vì mục đích của nó là kiểm soát kinh tế để hoàn thành nhiệm vụ của nhà nước, mà không phải là vì muốn phát triển cho nên phát triển. Sau đó, chiến tranh Nhật Trung bùng nổ vào năm 1938. Mô hình tam giác sắt này được áp dụng vào Nhật Bản bản xứ để xây dựng một thể chế động viên thời chiến. Sau chiến tranh kết thúc, cũng được áp dụng để hồi phục kinh tế Nhật Bản. Còn Hàn Quốc cũng có áp dụng. Sau chiến tranh thế giới thứ hai kết thúc, Triều Tiên bị phân liệt thành Bắc Triều Tiên và Nam Hàn Quốc. Cả Hàn Quốc và Nhật Bản đều trở thành quốc gia bảo hộ của nước Mỹ. Khi bắt đầu Kishinobusuke, ông ngoại của Abe Shinzo, được coi là tội phạm chiến tranh, tại vì chính là ông ấy làm quan liêu chủ trì kế hoạch kinh tế ở满洲Quốc. Nhưng sau đó vì ông ấy không có trực tiếp chỉ huy quân đội, cho nên được thả ra, sau đó quay trở về vũ đài chính trị. Đến năm 1955, ông ấy liên hợp các thế lực bảo thủ sáng lập Đảng Dân Chủ Tự Do. Từ khi đó, Nhật Bản luôn luôn được đảng này chấp chính đến bây giờ. Ông ấy tiếp tục mô hình tam giác sắt của满洲Quốc, tại vì quân đội Nhật Bản đã bị nước Mỹ giải tán rồi. Vì vậy là đảng chấp chính ổn định thay thế vai trò của quân đội, đảm bảo tài phiệt nghe theo chỉ đạo của quan liêu. Cũng có một chút tiến bộ. Trước chiến tranh,
quan liêu là chỉ đạo Đại Việt một cách tưng hứng, nhưng sau chiến tranh quan liêu cũng sẽ tôn trọng ý kiến của Đại Việt. Mô hình này thành công làm kinh tế Nhật Bản hồi phục rất nhanh, xây dựng công nghiệp nặng xuất sắc. Ngoài Nhật Bản ra, Hàn Quốc cũng có áp dụng mô hình này. Người triển khai chính là Park Chung-hee. Park Chung-hee từng có làm binh lính ở Mãn Châu Quốc khi 20 tuổi. May mắn là khi chiến tranh Triều Tiên bùng nổ, ông ấy lập công rất lớn, vì vậy sau đó thăng chức rất nhanh. Đến năm 1961, ông ấy phát động cuộc tàu chính, sau đó thi hành độc tài quân sự. Park Chung-hee cũng có mô phỏng kế hoạch Mãn Châu Quốc phát triển kinh tế Hàn Quốc. Tam giác sắc của Hàn Quốc tương tự với Mãn Châu Quốc nhiều hơn Nhật Bản sau năm 1955, vì họ là để quân đội đảm bảo Đại Việt nghe theo chỉ đạo của quan liêu, mà không phải để đảng chấp chính như Nhật Bản. Giống như quân đội của Mãn Châu Quốc cũng có triển khai vận động tân nông thôn, cụ thể là động viên nông dân làm họ phục vụ của phát triển công nghiệp nặng của quốc gia và cải tạo tính tình tùy tiện của họ. Đó là tương tự với vận động của Nhật Bản mà giáo dục người dân phải hy sinh mình cho thiên hoàng trong những năm 1930. Có thể nói rằng cả mô hình kinh tế của Hàn Quốc và Nhật Bản đều là bắt nguồn từ kinh nghiệm khai thác Mãn Châu Quốc. Cũng có một điều quan trọng hơn, nếu chúng ta chấp nhận cả Nhật Bản và Hàn Quốc đều có deep state, chính quyền ngầm, thật ra họ đều là bắt nguồn từ mạng lưới quan hệ của Mãn Châu Quốc. Đối với Nhật Bản, những tướng quân trước chiến tranh và những văn quan làm việc trong nước, họ đã bị thanh trừng vì chịu trách nhiệm của chiến tranh rồi. Nhưng những văn quan làm việc ở Mãn Châu Quốc thì không có. Sau chiến tranh, họ tạo nên cốt lõi của đảng chấp chính. Chỉ là họ phải trả cái giá đau đớn là thay đổi lập trường chống Mỹ của họ thành lập trường thân Mỹ, tại vì họ bị đánh bại rồi. Dù sao, họ là hậu duệ của thế lực cũ trước chiến tranh. Bây giờ họ được coi là kén hiếu hay là phe bảo thủ. Còn có hai phe chủ yếu nữa trong không khí chính trị của Nhật Bản. Một phe là cánh tả. Họ thấy tội ác của kén hiếu trước chiến tranh vẫn chưa bị thanh toán hết. Nhật Bản vẫn là một quốc gia chưa bị rực sạch tội ác chiến tranh. Lập trường chính sách của họ là thiên về phản đối Nhật Bản mở rộng vũ khí. Một phe khác là cánh cực hiếu. Họ thấy tội ác chiến tranh của Nhật Bản đã bị thanh toán hết rồi. Họ ủng hộ Nhật Bản mở rộng vũ khí, nhưng họ cũng không mãn nguyện một điều là cánh hiếu quá thân Mỹ, đó đã tổn thân bản sắc Nhật Bản rồi. Đối với Hàn Quốc, chính quyền ngầm của họ thật ra là những người từng có hợp tác với người thực dân Nhật Bản trước chiến tranh. Họ là từ Nhật Bản huấn luyện các loại kỹ thuật, tất nhiên cũng bao gồm hậu duệ chính trị của họ. Trong họ, những người từng có làm việc ở Mãn Châu Quốc là đặc biệt quan trọng, tại vì không khí chính trị ở Mãn Châu Quốc là tự do hơn Triều Tiên. Vì vậy, những người tinh hoa Triều Tiên có thể trưởng thành hơn ở dưới quyền uy của Nhật Bản khi ở Mãn Châu Quốc. Ví dụ điển hình chính là Park Chung-hee. Ông ấy là từ người Nhật Bản huấn luyện, sau chiến tranh từng có tự hào nói rằng cách huấn luyện quân nhân của Hàn Quốc là kế thừa từ Nhật Bản. Chính là họ tạo nên độc tài quân sự ở Hàn Quốc. Phe này cũng được gọi là kén hiếu hay là phe bảo thủ. Trong không khí chính trị Hàn Quốc cũng có một phe khác, họ là những người từng có đấu tranh với độc tài quân sự. Sau dân chủ hóa, họ từng có lấy được chính quyền mấy lần. Ví dụ Kim Tae-jung, Kim Yong-san, Roh Moo-hyun và Moon Jae-in, phe này được gọi là cánh tả hay là phe dân chủ. Dù sao, bây giờ mô hình kinh tế của cả Nhật Bản và Hàn Quốc đều có xuất hiện vấn đề cùng với chính trị của họ. Thưa quý vị, tiền mệnh của kinh tế thống chế của Nhật Bản và Hàn Quốc là chính phủ có thể tập trung tài nguyên và phát triển công nghệ dự định. Nhưng cũng có điểm yếu, mình cũng đã có nhắc đến trong video hồi trước rồi. Đó là khi người quyết định bị tư nhân hóa thì sẽ có xu hướng tự hủy hoại và tự cân nhắc. Bây giờ cả Nhật Bản và Hàn Quốc đều có vấn đề dân số lão hóa, tỷ lệ sinh công giảm xuống rất nhiều. Đó là vì họ tập trung đô thị hóa, phớt lờ sự cân bằng của sự phát triển địa phương. Kết quả là không có ai muốn ở lại nông thôn sinh công nữa. Đó là giống với Trung Quốc, cũng là một triệu chứng tự hủy hoại. Còn triệu chứng tự cân nhắc là Đại Việt của họ đã làm quen với tiếp nhận chỉ đạo của quan liêu. Họ không quen với tự mạo hiểm và tự khai thác trong thị trường tự do, cho nên họ rất dựa vào tài trợ và tiền vay của chính phủ. Họ cũng thiếu khiếu giác thị trường nhạy bén, cũng không dám đầu tư vào công nghệ mới. Đó là vì sao Nhật Bản vắng mặt trong thị trường máy tính và điện thoại di động, tại vì đó là kỹ thuật mới bắt đầu từ thập kỷ 80. Còn Nhật Bản chỉ có thể gìn giữ công nghệ cũ mà họ phát triển vào thập kỷ 60, ví dụ xe và máy móc nhà máy. Hàn Quốc thì đỡ hơn, ít nhất họ có thương hiệu điện thoại di động rất mạnh. Nhưng bây giờ điện thoại di động cũng đã không phải là kỹ thuật mới rồi.
bây giờ người ta là muốn xây dựng sản nghiệp của AI và công nghệ sinh học. Mấy bạn chú ý, có lẽ cả Nhật Bản và Hàn Quốc đều có kỹ thuật cấp tiến. Nhưng ngày xưa, nhà khoa học của Liên Xô không có phát minh nhiều kỹ thuật cấp tiến, nhưng họ không biết làm sự phát minh của họ biến thành sản phẩm trong thị trường. Ví dụ, điện thoại di động đầu tiên là xuất hiện ở Liên Xô, nhưng sau đó chỉ được sử dụng trong nội bộ chính phủ. Vì không được phổ biến trên thị trường, cho nên không thể kiếm tiền và cải thiện hơn. Nói đơn giản là sự phát minh kỹ thuật và sản nghiệp hóa là hai chuyện khác biệt. Còn Nhật Bản và Hàn Quốc đều có vấn đề tương tự, đó là điểm yếu của bất cứ mô hình kinh tế mà để quan liêu kế hoạch kinh tế nhưng không để các nhà tư bản tự chịu rủi ro khai thác thị trường. Tuy nhiên, nếu quan liêu của họ không chỉ đạo nhà tư bản trong khi bắt đầu, có lẽ nhà tư bản của họ đều chỉ muốn đầu tư bất động sản, không muốn phát triển công nghệ. Ok, ngoài vấn đề kinh tế ra, cũng có vấn đề chính trị. Thưa quý vị, tại vì ở đằng sau phép màu kinh tế của cả Nhật Bản và Hàn Quốc đều là bằng lấy quan hệ mà lưu lại từ chiến tranh, cụ thể là kén hiếu của họ. Trên nguyên tắc, họ đều có tạo nên tội ác cho dân tộc. Đối với Nhật Bản, những kén hiếu là ngày mà Nhật Bản đi vào chiến tranh với Trung Quốc và nước Mỹ, họ đại diện ký ức của chủ nhà quân quốc của ngày xưa. Vì vậy, khi Nhật Bản nhìn thấy cuộc bình chứng Trung Quốc, nhà chính trị của họ muốn mở rộng vũ khí và chuẩn bị chiến tranh. Nhưng lãnh đạo của họ thì lo lắng kén hiếu sẽ dừng cơ bình chứng quyền lợi chính phủ và có thủ đoạn nhiều hơn để động viên người dân, làm lại sự sai lầm của chủ nhà quân quốc. Thưa quý vị, trong chính trị dân chủ hiện đại, vấn đề lớn nhất của chính trị là làm thế nào để đoàn kết các nhóm người và tạo nên chính trị đồng thuận. Có thể nói rằng, kén hiếu Nhật Bản có thể thuyết phục lãnh đạo ủng hộ chính phủ mở rộng vũ khí hay không. Đó là thực thách chính trị lớn nhất cho Nhật Bản trong mấy năm tương lai. Nhưng mà mình tin rằng thực thách này không quá lớn. Tại vì Trung Quốc đang giúp đỡ chính phủ Nhật Bản. Ấn tượng tiêu cực của Nhật Bản với Trung Quốc đã từ 39% của năm 2005 đi tới 87% của 2021. Và bây giờ có 45% người Nhật Bản thấy họ sẽ có xung đột với Trung Quốc trong tương lai. Có một điều thú vị là có 57% người Trung Quốc thấy họ sẽ có xung đột với Nhật Bản trong tương lai. Nhưng chỉ có 62% người Trung Quốc có ấn tượng tiêu cực với Nhật Bản. Hiện như sự giác ngộ chính trị của người Trung Quốc vẫn chưa đủ lắm. Dù sao, có thể khẳng định rằng tình cảm thù kết của người Nhật Bản với Trung Quốc càng ngày càng lớn. Mình thực sự ngạc nhiên khi nhìn thấy người Nhật Bản cosplay và che giấu Tập Cận Bình trong Halloween của năm ngoái. Ấn tượng mình với Nhật Bản là họ rất ưng ý khi không tin mọi người sẽ không biểu hiện hiển nhiên như vậy. Còn vấn đề của Hàn Quốc là cái khó hơn, tại vì kén hiếu của họ không chỉ từng có độc tài quân sự, cũng đại diện kẻ phản bội của dân tộc. Kén hiếu của Hàn Quốc là bắt nguồn từ những binh lính từ ngày thực dân Nhật Bản huấn luyện, vì họ từng có lập công trong chiến tranh Triều Tiên và nhà nước cũng cần họ để chống cự sự uy hiếp của Bắc Triều Tiên, cho nên họ không bị xóa bỏ hết. Sau khi họ độc tài quân sự rồi, họ cũng luôn luôn nhấn mạnh sự uy hiếp của Triều Tiên để đoàn kết người dân. Vì vậy, sau khi Hàn Quốc dân chủ hóa rồi, chủ nhà dân tộc của họ có kiểu tự mâu thuẫn. Trên nguyên tắc, họ là gìn giữ độc lập với cuộc thực dân Nhật Bản. Nhưng trên thực tế, ngày tinh hoa quân sự và tài chính của họ, tức là kén hiếu của họ, có quan hệ gần gũi với Nhật Bản. Cho nên khi lãnh đạo công kích kén hiếu, họ sẽ nhấn mạnh quan hệ cấu kết của kén hiếu với Nhật Bản và nói rằng Hàn Quốc có thể tạo hòa bình với Triều Tiên. Nhưng bây giờ cả Hàn Quốc và Nhật Bản đều là quốc gia bảo hộ của nước Mỹ rồi. Vì vậy nếu phản đối Hàn Quốc gần gũi với Nhật Bản, đó là bằng với phản đối Hàn Quốc gần gũi với nước Mỹ, cũng là bằng với phản đối lý do mà Hàn Quốc có thể độc lập, đó là vì sự bảo hộ của nước Mỹ. Tuy nhiên, bây giờ Tổng thống Hàn Quốc Yoon Suk Yeol là thuộc về kén hiếu, ông ấy lại muốn nâng cao quan hệ của Hàn Quốc với Nhật Bản. Không biết trong tương lai, phản ứng của người Hàn Quốc sẽ dữ dội hay không? Có thể nói rằng, chỉ có chủ nhà dân tộc của Bắc Triều Tiên là hoàn toàn không mâu thuẫn, chống Nhật Bản cũng chống nước Mỹ, nhau, nhưng có đạo đức thuần túy, chỉ là không cha sẽ túi trên ngày hay không.